Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, buổi khai mạc cuộc thi đấu hồn đại tái đã được diễn ra vô cùng hoành tráng. Song nghi lễ này cũng chính là lúc mở màn cho trận đấu đầu tiên. Và ngay khi trọng tài tuyên bố hai đội ra sân lần này chính là Học viện Hồn sư cấp cao Thiên Linh và Học viện Sử Lai Khắc thì toàn bộ khán đài đã hò reo không ngớt. Đến trong phòng chờ, nghe tiếng âm truyền đến, 7 người khoác Vũ Hạo dù đã chuẩn bị tâm lý từ trước, lúc này cũng không tránh khỏi có chút áp lực. Nên biết, học viện đã giữ chức quán quân suốt hơn 1000 năm nay, chẳng may hôm nay bọn họ thua cuộc, kết quả thế nào cả đám thật sự không dám tưởng tượng tiếp nữa. Thế vậy, Chu Y và 3 người Mã Tiểu Đào không ngừng trấn an động viên bọn họ. Khi cánh cửa được mở lên, đem theo quyết tâm chiến thắng, hơn nữa còn phải thắng một cách thật đẹp. 7 thành viên đội dự bị đã bước ra dưới sự thất kinh của tất cả mọi người. Nhìn thấy đội hình của Học viện Sử Lai Khắc xuất hiện, ai nấy đều ngạc nhiên, không chỉ vì bọn họ là đội dự bị mà 7 người này đều còn rất trẻ. Nghi vấn này đồng dạng cũng là câu hỏi của tất cả các học viện ở đây, bao gồm cả Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn đạo sư cũng phải trợn mắt há hốc mồm. Nên biết rằng đấu loạn mà thua là không còn cơ hội nữa, Hoàng đế Tinh La cũng vô cùng kinh ngạc, y tự hỏi, Học viện Sử Lai Khắc muốn làm gì đây? Sao bọn họ không phái ra đội chủ lực, con trai của Đới Hạo sao lại không ra thi đấu? Tuy nhiên, cho dù mọi người thắc mắc tò mò thế nào thì trận đấu vẫn phải bắt đầu. Bên phía Học viện Thiên Linh đã sắp xếp xong đội hình, nhưng khi trọng tài hô lên 2 tiếng bắt đầu thì phía đội Học viện Sử Lai Khắc chỉ có một mình khoác Vũ Hạo tiến lên phía trước. Học viện Sử Lai Khắc sau khi phái ra đội dự bị lại lần thứ 2 là mọi người giật mình khiếp sợ, mà ở phía đối diện, 7 người của Học viện Thiên Linh đã xuất ra hồn hoàn của mình. Ánh sáng màu vàng màu tím từ trên người bọn họ soi rọi khắp nơi, đặc biệt 4 hồn hoàn của người dẫn đầu cho thấy rõ ràng tu vi của y đã đạt gần mãn cấp hồn tông. Với độ tuổi này, đạt đến cấp bậc kia cũng không phải tầm thường. Nhưng lại một lần nữa không có ai chú ý đến Học viện Thiên Linh, bởi vì ngay lúc này một luồng hơi thở vô cùng khủng bố chậm rãi lan tỏa khắp sàn đấu. Sau đó, một quầng sáng đỏ như máu xuất hiện trên người cậu thiếu niên thoạt nhìn có vẻ non nớt của Học viện Sử Lai Khắc. Ánh sáng đỏ rực không ngừng khuếch tán ra xung quanh cho đến khi nhìn thấy 6 hồn hoàn màu đỏ tượng trưng cho cấp bậc 10 vạn năm thì không chỉ khán giả thất kinh không nói nên lời mà 7 tuyển thủ của Học viện Thiên Linh đã bị khí thế của Vũ Hạo ảnh hưởng khiến mà bọn họ cắt không còn một giọt máu. Trong lúc đối thủ bị một màn này dọa cho sợ hãi, tinh thần kiền nhiễu của Vũ Hạo bất ngờ xuất hiện công kích về phía họ. 7 người kia vốn đang vô cùng căng thẳng, tiếp đó lại bị một thứ gì đó bất ngờ tấn công, cho nên tinh thần của bọn họ càng lúc càng tiến gần đến bờ vực sụp đổ. Ngay lúc này, một đôi cánh màu vàng lam từ sau lưng Hoắc Vũ Hạo xuất hiện, làm chiếu rọi khắp nơi, hai màu lam vàng kết hợp thật hoàn mỹ, ánh sáng tỏa ra từ nó cũng vô cùng mỹ lệ, nên không khó thu hút sự chú ý của mọi người dưới khán đài. Hai bóng người nháy mắt kết hợp, hồn hoàn màu đỏ cũng trong khoảnh khắc đó biến mất, thay vào đó là một đôi mắt màu vàng thật lớn. Tiếp theo, từng tầng ánh sáng màu lam, tím, ánh kim gần như cùng lúc xuất hiện và hòa quyện vào nhau, chiếu rọi, kéo dài gần nửa sàn thi đấu. Khi nó đi qua, để lại một vệt sáng thật dài màu ánh kim, trùng hợp thế nào lại dọi chúng 7 người của Học viện Thiên Linh đang cùng tập trung một chỗ. Ngay sau đó, lôi đài xuất hiện một vệt cắt thật dài màu vàng óng cùng 7 pho tượng đứng bất động. Hoắc Vũ Hạo khoanh tay đứng nhìn, dáng vẻ vô cùng kiêu ngạo, hắn bình tĩnh quay sang nói với vị trọng tài đang ngây người, trận đấu đã kết thúc. Lúc này, vị trọng tài kia mới kịp phản ứng, hơn 10 vạn khán giả đang đứng xem, bao gồm cả Hoàng thất Đế quốc Tinh La, văn võ bá quan hay những người đến từ các học viện hồn sư, hồn đạo sư cao cấp, trong giây phút này đều lặng ngắt như tờ. Hoắc Vũ Hạo từ từ xoay người, trầm giọng quát: "Xin hãy nhớ kỹ, ta đến từ Học viện Sử Lai Khắc, đến từ Đường môn." Hắn thậm chí còn không đợi trọng tài tuyên bố kết quả, sự kiêu ngạo này lại một lần nữa khiến tất cả mọi người khiếp sợ. Ánh sáng vinh quang của Đường môn và Sử Lai Khắc rốt cuộc lại cùng sáng lên một lần nữa. Tâm trạng của 7 người lúc này đều đã hưng phấn đến cực điểm. Sau khi mọi người trở về khách sạn nghỉ ngơi, một thiếu niên trẻ tuổi có vẻ ngoài lãng tử bất ngờ xuất hiện. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Các ngươi hãy nhớ lấy tên của ta là Tiếu Khổng Trần, một ngày không xa, ta nhất định sẽ đánh bại các ngươi." Nghe vậy, mọi người có chút khó hiểu nhưng cũng không quan tâm nhiều đến gã mà vào phòng họp thảo luận chiến lược cho trận đấu vòng tròn tiếp theo. Cũng trong lúc này, ở tại bờ biển, Đường Nhã nhận được tin tức chiến thắng trong trận mở màn của mọi người thì rất vui mừng. Nhưng nàng chợt nhận ra khoảng cách giữa mình và đồng bạn ngày một xa hơn. Bởi thế, hướng ánh mắt về phía hoàng hôn đang dần tắt ở phía chân trời, nàng đã đưa ra một quyết định liều lĩnh. Đến đây thì cũng hết tập 34 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!